Cục Hàng không Việt Nam cho biết bắt đầu từ ngày đầu tiên của năm 2015, giá vé máy bay sẽ tiếp tục giảm, mức giảm có thể dao động từ 15 đến 17%, thậm chí là tới 50% tùy từng hãng và từng chặng, nhờ tình hình giá nhiên liệu bay giảm gần một nửa cũng như là áp lực cạnh tranh trên thị trường. Theo đại diện các hãng hàng không, xăng dầu chiếm 38 đến 45% chi phí giá thành, nên giá xăng dầu hạ, việc giảm cước cũng là hợp lý. Cụ thể, đại diện hãng Jetstar Pacific cho biết, theo tính toán của các hãng, giá vé trung bình trong 3 tháng cuối năm 2014 đã thấp hơn 20% so với cùng kỳ năm ngoái và còn có thể hạ 15 đến 17% trong những tháng tới. Còn với Vietnam Airlines, mức giảm giá trên một số đường bay lớn hơn con số 20%, thậm chí có chặng lên đến 50% như đường bay từ Hà Nội đi Moscow. Còn với Jetstar, việc giảm giá vé nhằm cạnh tranh thông qua nhiều hình thức, trong đó có hình thức khuyến mãi. Đại diện Cục Hàng không cho biết, sau khi Bộ Tài chính giảm trần giá vé, Cục sẽ sớm tính toán và công bố mức trần cụ thể hơn cho 5 cự ly vận chuyển đối với tất cả các đường bay. Dự kiến vào đầu năm tới, các hãng hàng không sẽ điều chỉnh lại bảng giá và đăng ký với cơ quan quản lý.